chào tất cả các bạn, mình là Ly Rin và chào mừng các bạn quay lại với kênh YouTube của Gshop. Và ngày hôm nay mình sẽ review cho các bạn về hai con bàn phím đến từ thương hiệu Ako. Đầu tiên đó là Ako Ocean Star và con thứ hai đó là Ako Dragon Ball Z. Thì đây cũng là một phiên bản đặc biệt của Ako cũng đã ra mắt từ lâu rồi, nhưng mà hôm nay mình sẽ review lại cho các bạn nghe nha. Ting. Ok, và bây giờ mình sẽ mở hộp con Ocean Star này trước. Cũng như là những cái con Ako khác thôi thì nó cũng sẽ có hai cái lớp vỏ. Đầu tiên là lớp vỏ ngoài và một cái lớp ở trong. Mở ra thì mình sẽ có một cái bọc bàn phím. Thì con phím Ocean Star có một cái miếng nhựa để che bụi. Ở bên trong thì chúng ta sẽ có thêm một bộ keycap tặng kèm này, một cái keyboard và đương nhiên là sẽ có một cái cọng dây cáp tháo rời rồi, Type-C nha các bạn. Rồi, đây chính là nhân vật chính của chúng ta. Hôm nay có tới hai nhân vật chính nữa. Rồi, mình sẽ nói về con Ocean Star này trước. Thì nói chung là về cái thiết kế con này có vẻ nó khá là basic, khá là đơn giản, nhưng mà thật sự thì nhìn vô khá là bắt mắt, bởi vì cái phần chữ, cái phần keycap thì như các bạn thấy từ trên xuống đúng không, không thấy chữ gì cả, nhưng mà đừng lo, đây các bạn có thể thấy được là cái phần chữ ở trên keycap nó sẽ được in nghiêng, bởi vì con này được in là cái keycap của con này đó là side green, hay người ta còn gọi là kiểu in ninja á, kiểu núp không cho người ta thấy á. Thì có một cái ưu điểm của cái cách mà in như thế này á, thì nó sẽ không bao giờ bị bay màu, nên là họ chỉ kiểu giống như là in bình thường thôi chứ không có double shot hay gì hết. Và tiếp theo đó là cái keycap của con phím này, đó chính là PPT. Thì ngoài ra có một cái phiên bản khác nữa là 3084 thì sao ta, kiểu giống như là nó cũng sẽ là một cái TKL nhưng mà nó thu gọp lại gọn hơn. Đây, Ting. Nó sẽ gọn hơn rất là nhiều so với con 3087 này, gọn hơn nguyên khúc. Ở con 3084 này nó đã cắt hết những cái khoảng cách ở nút tiện ích hay là nút F1, F2, thì nó đã thu gọn lại tất cả luôn thành một khối, thì nó sẽ tạo nên một cái sự mini hơn, một cái sự nhỏ gọn hơn. Nó cũng thật ra thì nó cũng không khác gì cái con 3087 hết và đầy đủ tất cả các chức năng luôn. Rồi, và bây giờ mình sẽ review con 3087 này nhé. Ở con này á, ở cái phiên bản Ocean Star này đã sử dụng cái màu xanh dương, kiểu giống như là màu nước biển làm màu chủ đạo, thì có màu xanh đậm, xanh nhạt, và cái phần keycap nó sẽ là màu trắng. Nhà sản xuất đã tặng thêm một cái bộ keycap màu trắng để tạo nên cho chúng ta một cái cảm giác là bọt biển á. Thì khi mà chúng ta sẽ gắn vào, nó có một cái sự tương phản ở trên cái bàn phím, thì mình cảm thấy nó khá là ok và bắt mắt. Và con phím 3087 này có profile là OEM, và đằng sau của con phím thì sẽ cũng có 4 fit chống trượt và hai mức nâng, và cũng có cái đường để chúng ta đi dây luôn. Nhưng mà ở con 3084 thì không có đây các bạn. Đây, cũng sẽ có đầy đủ 4 fit, hai mức nâng, nhưng lại không có đường để đi dây tại vì nó quá nhỏ. Rồi, tiếp theo luôn ha, đó là có một cái sợi dây cáp Type-C. Thì đầu USB sẽ được mạ vàng, nhưng mà đầu Type-C thì không. Nhưng mà điều này thì cũng không có khác nhau gì lắm. Rồi, và có một cục chống nhiễu, dây bằng cao su cũng khá là chắc chắn. Và ở cái con Ako Ocean Star này nó sẽ khác những cái con Ako khác, đó là cái phần mặt chữ của nó sẽ được in theo cái hướng mà mình nhìn, nên là khi mà các bạn nhìn xuống á, các bạn vẫn sẽ thấy được cái chữ của mình để mình đánh. Nên là các bạn cũng không có cần phải lo là mình không có thuộc cái mặt chữ ở trên bàn phím thì làm sao mình đánh máy. Nhưng mà các bạn đừng lo nha, khi mà mình nhìn xuống thì mình vẫn sẽ thấy chữ để mình đánh được thôi. Và tiếp theo thì mình sẽ review con này. Thì lấy cảm hứng từ một cái nhân vật nổi tiếng ở trong bộ truyện tranh Dragon Ball Z, hay còn gọi là 7 viên ngọc rồng, thì Ako đã cho ra mắt ra một bộ bàn phím cơ Dragon Ball Z Goku Edition. Thì tại sao mình lại có hai con? Đó chính là một phiên bản là Cherry Switch và một phiên bản là Ako Switch. Và đây, ta-da! Thì không lạ gì đối với những cái thiết kế mới lạ đến từ thương hiệu Ako này,
và thời trang luôn luôn là nhất mà, nên là Ako đã hợp tác với lại Toei Animation để có thể đưa ra được một cái con bàn phím mang một cái màu sắc, một cái luồng gió mới cho bàn phím cơ này. Thì ở cái bàn phím cơ này cái con bàn phím này á, nó mang cái màu chủ đạo đó là màu cam, vàng và xanh dương. Đây là 3 màu chủ đạo của nhân vật Son Goku luôn. Ở phiên bản này thì cũng sẽ được tặng kèm thêm 7 cái keycap tương ứng là từ 1 cho tới 7 viên ngọc rồng, và tiếp theo là một cái Kimuler và cả một sợi dây cùng tông màu nữa. Khác với lại cái phiên bản Ocean Star lúc nãy thì cái phiên bản đó mang cho mình một cái hơi hướng retro basic hơn, thì cái con phím này nó mang cho mình một cái cảm giác mới hơn, tươi hơn, màu mè hơn. Và ở cái con phím này thì nó có vẻ như là cầu kỳ từ cái vẻ bề ngoài cho tới những cái chi tiết nhỏ nhặt ở trên keycap luôn, giống như là những cái nút S nè, nút Enter, Shift và những cái nút media, và đặc biệt luôn đó chính là cái nút Space. Mình sẽ gỡ đây các bạn xem tận mắt, xem cận cảnh chứ. Đây. Và ở cái nút Space này đó, các bạn có thấy cái hình này quen không? Đây chính là cái hình ở trong cái hộp lúc nãy, nó là cái hình ở bên ngoài cái hộp luôn. Và đây là một cái keycap BBT Dye Sub, nên là về những cái hình như thế này thì mình kiểu như là mình xài lâu, một khoảng thời gian khá là lâu luôn, thì mình cũng sẽ không có sợ nó bị mờ hay là bay hay chóc gì hết. Với một cái thiết kế mang hơi hướng anime như thế này thì nếu như bạn là một fan của anime 7 viên ngọc rồng thì đương nhiên là không thể nào bỏ qua con phím này được rồi. Thay vì các bạn có thể mua một bộ keycap mà mang cái concept anime như thế này thì mình có thể mua được nguyên cả một cái con phím mà có cả cái sợi dây cáp cùng tông màu luôn, và nó có cả Ako Switch và Cherry Switch. Nếu như mà bạn nào muốn chất lượng á, thì các bạn có thể sử dụng Cherry Switch, mua Cherry Switch về. Và nếu như mà các bạn nào mà muốn tiết kiệm giống như là học sinh sinh viên á, thì nên mua Ako Switch, bạn có thể tiết kiệm hơn một khoản tiền. Nhưng mà về cái chất lượng hay là cái cảm giác gõ thì nó cũng sẽ không khác nhau là mấy. Mình chỉ có thấy một cái điều khác nhau nhất ở đây, đó chính là cái con keycap của Cherry nó đỡ rung lắc hơn, còn ở Ako thì nó rung hơi nhiều, nó lắc hơi nhiều so với lại Cherry Switch. Rồi thì đó chỉ là một cái điều mà mình cảm thấy khi mà mình so sánh hai cái con này thôi. Rồi đây là phiên bản Cherry Switch và đây là phiên bản Ako Switch. Các bạn thử test tiếng nhé, là cả hai phiên bản này đều là Blue Switch luôn. Đây là Cherry Switch. Rồi, và đây là Ako Switch. Thực sự thì cái tiếng của nó cũng không khác nhau là mấy, cũng khá là đang nghe, khá là êm tai. Nhưng mà đương nhiên rồi, nếu như mà các bạn đã nghe được cái tiếng của Cherry Switch thì nó sẽ khác hơn so với lại Ako. Ở con phím này thì ở phần bên dưới cũng sẽ có đầy đủ 4 fit và 2 mức nâng, và có cả cái đường đi dây nữa, và một cái logo ghi chữ Dragon Ball Z cực to ở đây. Về phần cảm giác gõ của con phím này thì mình cảm thấy là nó không khác gì với con Ako 3084 World Tour Tokyo cả, nên là mình sẽ để lên ở đây, các bạn có thể xem nhé, bạn có thể tham khảo. Rồi về cái con này thì mình đánh giá cao về cái phần thiết kế của nó, bởi vì nó có rất là nhiều chi tiết ở trong anime luôn, giống như là những cái nút media play này và cả con rồng thần nữa, nên là cái thiết kế này nó hoàn toàn dành cho fan của anime 7 viên ngọc rồng luôn. Phải nói là thương hiệu Ako đã làm rất là tốt trong cái việc mà thiết kế này, là touch the fashion này, đó là cái thời trang về cái thiết kế của Ako quá là tuyệt, khá là đỉnh luôn. Và tiếp theo cái mà mình cực kỳ ưng ý về thương hiệu Ako này, đó chính là họ làm ra rất là nhiều layout để cho chúng ta được lựa chọn, như là 108 này, TKL, 87, 84 hay là 68. Tất cả các phiên bản này đều có rất là nhiều layout để cho chúng ta lựa chọn. Thì mình luôn thích làm full size hoặc là TKL, nên là kiểu mình có nhiều lựa chọn để mình sử dụng ấy. Và về cả cảm giác gõ nữa, đó là họ cũng chia ra là vừa có Ako Switch
để mình có thể tiết kiệm được tiền bạc, tiết kiệm được nhiều thứ. Hoặc là cherry switch nếu như bạn là một người lựa chọn chất lượng hơn là tiết kiệm thì nói chung là Aco khá là nghe lời những người dùng của mình. Rồi, và các bạn thì cảm thấy sao về hai con phím này, về con Aco Dragon Ball Z Goku Edition và cả con Ocean Star nữa, thì các bạn cảm thấy như thế nào thì hãy comment ở phía dưới nhé. Và nếu như các bạn thấy video này hay hay là bổ ích thì các bạn hãy cho mình một like và một sub. Rồi, bây giờ thì xin chào và tạm biệt các bạn.